Chào các bác. Hôm nay Việt Nam về được một lô loa hát và nghe nhạc. Lô hát này có Wafredan này, có Bo này, có BMB, có Pioneer. Trước mắt anh em đây đang nhìn thấy đây. Số điện thoại của em là 0983698887 ấy. Anh em gọi nhiều khi một ngày em nhận rất là nhiều cuộc điện thoại không trả lời xuể rồi, anh em thông cảm. Đây là lô cả bát 40, bát 20, bát 25, bát 30, đủ cả các loại luôn. Ví dụ trong Wafredan này 3180. Đấy, con này nó là 2 bát 2 tép. Đây là Pioneer về tiếp. Wafredan đây. Đây là BMB 252. Còn đây dòng Optimus bát 40. Đây để em cho cái này đi để các bác, nhiều bác cứ thắc mắc về số điện thoại. Đây số điện thoại đây nhé. Đây là loa Bo này, Bo trắng có này, Bo đen có này, Bo 301 đấy. Đấy. Loa bát 40 Optimus này, 3180 này, về theo lô. Đây 3180 rất là nhiều. Pioneer V11 Bo này. Bốn 455 lô lại có 3 đôi. 455 hiện tại rất là anh em rất là chuộng. Hiện tại em đây cũng đang chơi một đôi 455 này và đôi Martin này. Đấy, nhìn các bạn nhìn em treo. Đấy. Lô này hôm nay em cập nhật là mùng 5 tháng 11. Có cả Canvas 922 này. Đầu CD Pioneer T04 này, cửa giữa này. Canut CD Canut 7020, con này tiếng rất hay này. CD Victor 311 này. CD Victor 755 25 mã này. Đều lông 390 45 mã này. Pioneer 8006X qua CD 15650AL. Đời lông 1600, con này tiếng hay này. Victor, con này khủng, Victor X900 này. Về thêm được em có giải mã này. Con này đẹp xuất sắc luôn, đời lông 880D, có tích hợp DAC luôn. Con này rất nhiều anh em săn tìm. Chất âm thì ngang ngửa với cả đời lông 890D. Uy lực như vậy luôn. Đôi loa cổ Unkyo Bookshelf Canvas. Đôi này rất nặng, tiếng hay. 2 đôi JBL cây chuyên để nghe nhạc mạnh. 2 bát 25 gân cao su. Lô 6800 25 mã. Âm ly nhỏ 6 cái thao 50. Hát bằng cắt âm 6150 này. Còn Pioneer khủng 5 A120D, còn này 300W hồi gỗ. Hát bằng cắt âm này, Sony 33S này, đầu âm ly này. Cục công suất này, âm ly Pioneer A004 này. Đời lông 730 này. Súp thần công này. Súp thần công có 2 khẩu. Đây, 2 khẩu. Âm ly đời lông 2004 25 mã. Lô quai 777. Còn về thêm được 7030 này. JVC 770 này. Pioneer 555 777. Các bác nào có nhu cầu thì
alo sớm nhá.